Hello, xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình muốn chia sẻ đến với các bạn thêm một công thức nữa cũng như là bí quyết để mình nấu nước dùng đa năng như thế nào để cho nước dùng nó trong và bảo quản được lâu. Cũng như là mình dùng để mình ăn với các món như là bún, phở hoặc là hủ tiếu, mì vân vân. Rồi để làm được nước dùng đa năng, nước thật là trong, không bị đục và bảo quản được lâu đến khi cả tháng, thì các bạn cần chuẩn bị cho mình các nguyên liệu bao gồm ở đây là 1 kg xương heo. Hôm nay là mình dùng 1 kg xương heo nha. Một chút nữa mình sẽ đi sơ chế rồi để giúp cho nước dùng đa năng của mình nó thật là ngọt, có cái vị ngọt thanh. Thì các bạn cần chuẩn bị cho mình ở đây là một củ cải trắng, mình cân lên được là 300g, rồi củ sắn là 400g, có nơi còn gọi là củ đậu, rồi nửa củ hành tây mình cân lên được là 100g. Rồi bây giờ chúng ta sẽ cùng bắt tay vào thực hiện công thức làm nước dùng đa năng nha các bạn. Rồi đầu tiên thì mình sẽ đi sơ chế xương heo. Với 1 kg xương heo mình sẽ cho vào đây là 1 muỗng canh muối và cho vào đây 3 muỗng canh giấm. Sau khi các bạn đã cho hỗn hợp giấm muối vào trong xương heo, bây giờ các bạn sẽ nhồi bóp nha. Cho đây một tí nước. Sau đó thì các bạn sẽ ngâm xương heo trong hỗn hợp giấm muối trong khoảng thời gian là 5 phút. Sau đó thì mình sẽ rửa sạch qua với 2-3 lần nước. Giấm muối sẽ giúp cho xương heo sạch bọt dơ và giấm sẽ giúp khử mùi hôi của xương heo nha các bạn. Tiếp theo các bạn bắt lên bếp cho mình một nồi nước mình cho vào đây là 1 lít nước. Khi nhận thấy nước bắt đầu sủi tăm lên như thế này thì các bạn cho xương heo vào mình trụng nha. Mình vẫn đang để mức lửa lớn các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ trụng xương heo trong khoảng thời gian là 8 phút nha các bạn. Khi mà các bạn thấy mà nước nó sôi mạnh quá thì các bạn có thể là giảm lửa xuống một chút. Hiện tại thì mình đang để mức lửa lớn. Rồi đã hết 8 phút, bây giờ thì mình sẽ vớt xương heo ra. Các bạn nhớ là mình sẽ rửa sơ qua nước để cho nó sạch hết những cái bọt dơ này ha. Rồi đây là xương heo mình đã rửa qua với nước cho nó sạch bọt rồi. Bây giờ mình để vào một cái rổ thế này nè để cho nó ráo nước nha. Mình chẻ làm tư như thế này là khi mình hầm xương thì những cái chất ngọt ở trong rau củ nó sẽ ra nhanh hơn. Rồi trong thời gian đó thì mình đi cắt rau củ nha. Ở đây là củ sắn nè. Rồi với 1 kg xương heo thì mình nấu với 3,5 lít nước. Hiện tại thì mình vẫn đang để mức lửa lớn. Sau khi các bạn quan sát, các bạn thấy là nước nó đã bắt đầu sủi tăm như thế này thì mình cho xương vào để mà mình hầm ha. Có một vài lưu ý trong cách hầm nước dùng đa năng, cho nên các bạn đừng có tua nhanh cũng như là đừng có bỏ qua bước nào hết, bởi vì cái công thức này cũng rất là nhanh ha. Sau khi các bạn đã cho xương heo vào, mình vẫn để mức lửa lớn. Mình chờ cho nước nó sôi lên, nó sôi mạnh hơn một tí thì mình sẽ giảm lửa. Lưu ý thứ nhất trong cách làm nước dùng đa năng mình muốn chia sẻ với các bạn, đầu tiên đó là sau khi cho xương heo vào, các bạn tuyệt đối không khuấy thêm một lần nào nữa hết. Và lưu ý thứ hai đó là các bạn tuyệt đối không cho muối vào trong quá trình mà các bạn hầm xương heo, bởi vì muối nó sẽ khiến cho xương heo nó không tiết ra được cái chất ngọt ha, và thậm chí là khiến cho cái nước dùng đa năng của mình nó sẽ bị đục, nó nổi nhiều bọt. Cho dù mình có hớt cỡ nào thì nó vẫn sẽ bị đục nha. Rồi lúc này các bạn thấy là đó, nước nó đã bắt đầu nó sôi mạnh lên rồi nè, nó vừa sôi lên đó, các bạn thấy không? Mình sẽ quay gần hơn cho các bạn xem rõ hơn nha. Đó, lúc này các bạn sẽ thấy là nước nó sẽ sủi tăm nhiều hơn. Lúc này thì mình đã có thể cho rau củ vào được rồi. Mình sẽ cho củ sắn vào và tuyệt đối là không khuấy ha. Mình vẫn đang để mức lửa lớn nha các bạn. Rồi hành tây ha, củ sắn ha. Rồi vẫn tiếp tục để mức lửa lớn giúp mình nha.
Mình chờ cho cái nước dùng của mình nó sôi mạnh hơn một tí rồi mình mới giảm lửa sau. Rồi nước đã bắt đầu sôi mạnh hơn, bây giờ mình chỉnh về mức lửa trung bình nha. Từ đầu đến giờ là mình vẫn để mức lửa lớn đó các bạn, để cho nước nó nhanh sôi á. Ví dụ như bây giờ bếp mình có 6 số thì mình sẽ chỉnh về số 4. Thường thì mình sẽ hầm xương trong khoảng thời gian là ít nhất là 2 tiếng đồng hồ. Các bạn chỉnh về mức lửa trung bình như thế nào mà các bạn quan sát, các bạn thấy là nước nó vẫn sôi như thế này ha. Đó, nó vẫn sủi tâm lên như thế này là được rồi. Chứ đừng có để cho nước nó sôi ùn ụt nha các bạn, là dễ bị bọt dơ đó. Mà mình để mức lửa nhỏ quá, nước mà nó không có sôi được á thì rau củ nó cũng sẽ không có tiết ra hết chất ngọt, cũng như là xương heo nó cũng không có ra được cái chất ngọt luôn. Rồi trong quá trình mình hầm xương mình thấy có một ít bọt á nổi lên thì các bạn nhớ mình hớt. Sau khoảng thời gian 2 tiếng đồng hồ mình hầm xương thì bây giờ các bạn thấy là xương heo nè, rồi các loại rau củ quả thì nó cũng đã ra hết cái chất ngọt rồi. Và cái nước dùng của mình rất là trong luôn các bạn ơi, không bị đục một chút xíu nào hết nha. Thì đến lúc này á, các bạn có thể là nêm nếm gia vị sẵn, để khi mà mình cần có thì mình chỉ cần lấy rau mình dùng thôi. Mình sẽ nêm vào đây là 1 muỗng canh đường không có áp vung, nửa muỗng cà phê muối, nửa muỗng cà phê bột ngọt và 1 muỗng cà phê nước mắm. Rồi lúc này mình vẫn đang để mức lửa liu riu á. Sau khi mình nêm nếm gia vị xong rồi thì mình có thể tắt bếp rồi ha. Bây giờ mình sẽ cho ra tô nha các bạn. Rồi như vậy là chúng ta đã hoàn thành xong công thức cũng như là bí quyết nấu nước dùng đa năng thật là trong nè và bảo quản được lâu. Đối với công thức này á, thì nếu như các bạn muốn bảo quản khoảng được 1 tuần á, thì các bạn cho vào ngăn mát sau khi nước dùng nó đã nguội. Nếu như mà muốn ăn lâu hơn khoảng 1 tháng thì các bạn chia nhỏ ra từng phần vào những cái hộp, rồi các bạn cho vào ngăn đá tủ lạnh giúp mình. Rồi mình chúc cho tất cả các bạn sẽ thành công với công thức cũng như là bí quyết nấu nước dùng đa năng để mình nấu chế biến các món như là bún, phở, hủ tiếu hoặc là mì vân vân. Rồi nếu như các bạn cảm thấy yêu thích công thức làm nước dùng đa năng này của mình thì đừng quên like và đăng ký kênh để ủng hộ cho mình, cũng như là nhấp vào cái chuông để có thể là tiện theo dõi những cái video, những cái món ăn mới nhất của mình. Cảm ơn tất cả các bạn đã theo dõi, chúc các bạn thành công, hẹn gặp lại, bye bye.